Các bạn thân mến, làm cha mẹ, ai cũng có mong muốn con cái sẽ cởi mở, tin tưởng, chia sẻ những trải nghiệm, những cảm xúc giận hờn, buồn vui, lo lắng và cho phép mình được tham dự vào đời sống bên trong của con. Vậy làm thế nào để điều này trở thành sự thực? Làm thế nào để con chia sẻ, cởi mở với những suy nghĩ và cảm xúc của mình? Làm thế nào để cuộc trò chuyện với con không đi vào ngõ cụt, không kết thúc bằng những câu trả lời đơn điệu, có, không hay con không biết? Trong video ngày hôm nay, tôi sẽ chia sẻ những điều này với bạn về cách nói chuyện, cách đặt câu hỏi khi trò chuyện cùng con. Trước tiên, tôi muốn nhấn mạnh rằng nếu như mối quan hệ của bạn với con thực sự gần gũi, bạn là người biết lắng nghe và thấu hiểu, thì nhiều khi bạn không cần phải hỏi, con bạn cũng sẽ tâm sự và chia sẻ một cách cởi mở những suy nghĩ, cảm xúc của mình. Thứ hai, nếu như bạn chú ý đến trạng thái cảm xúc của con, biết khi nào con vui, con thoải mái, biết tận dụng những thời điểm thích hợp, như là tạo ra một không khí đầm ấm, gần gũi, đầy yêu thương tin tưởng, khi cả nhà đang quây quần bên bàn ăn, khi đang cùng nhau đi dạo, đi chơi, khi cùng nhau tham gia những hoạt động chung ở bên ngoài hay ở trong nhà, khi bạn đọc sách hay khi bạn đưa con đi ngủ, con bạn cũng sẽ dễ mở lòng chia sẻ. Thứ ba, nếu như bạn chủ động chia sẻ về chính mình, về cảm xúc, về trải nghiệm hiện tại của bản thân hay trải nghiệm trong quá khứ khi bạn đang ở lứa tuổi của con, sẽ khiến con hứng thú, tò mò và có cảm giác được bạn tin tưởng. Và sự tin tưởng đó sẽ quyết định chất lượng, chiều sâu thông tin mà con bạn chia sẻ trong cuộc nói chuyện. Còn nếu như cách nói chuyện của bạn làm con có cảm giác bạn chỉ muốn kiểm tra, kiểm soát, dò xét, chứ không phải là để tâm đến cảm giác, tâm tư, tình cảm của con, thì chắc rằng cuộc nói chuyện sẽ dễ lâm vào bế tắc. Thứ tư, nếu như bạn có thể thấu cảm, có thể đặt mình vào vị trí của con, có thể tưởng tượng mình là con để hiểu được rằng sau một ngày học hành mệt mỏi, trở về nhà, con thực sự cần điều gì, cần được yên tĩnh, nghỉ ngơi ra sao, cần được chăm chút và đón chào như thế nào bằng sự yêu thương, chăm sóc ân cần, còn bạn chắc chắn cũng sẽ mở lòng chia sẻ. 4 điều này đặc biệt quan trọng sẽ hỗ trợ bạn rất nhiều cùng với cách đặt câu hỏi theo quy tắc 5 ngón tay sau đây để cuộc trò chuyện của bạn với con thực sự có chất lượng. Thứ nhất, quy tắc ngón tay cái. Quy tắc ngón tay cái là các câu hỏi về sự việc có liên quan đến cảm xúc, cảm nghĩ của con. Ví dụ, bạn có thể đặt câu hỏi bằng điều gì? Điều gì khiến con vui? Điều gì khiến con cảm thấy buồn? Điều gì khiến con hài lòng trong ngày hôm nay? Điều gì khiến con tự hào về bản thân? Điều gì khiến con ấn tượng? Điều gì khiến con ngạc nhiên? Điều gì khiến con phải suy nghĩ? Và điều gì con thấy không công bằng? Thứ hai, đó là quy tắc ngón tay trỏ. Quy tắc ngón tay trỏ là các câu hỏi liên quan đến con người, bạn bè, thầy cô, trường lớp. Ví dụ, hôm nay ở lớp con, bạn nào không đi học? Ai là người được phân công mang bài tập cho bạn? Con có muốn hỏi thăm và giúp bạn hay không? Hôm nay con chơi cùng bạn nào? Bạn nào cùng con đi học và cùng con về? Con thích chơi và thích hẹn riêng với bạn nào vào cuối tuần? Giờ ra chơi, bọn con thích chơi trò gì và thường nói chuyện về chủ đề gì? Có ai thích đi xe đạp? Có ai thích chơi đá bóng như con không? Bạn nào có sinh nhật ngày hôm nay? Bạn nào hay phát biểu trong lớp? Thầy cô hôm nay vui vẻ hay khó tính? Thầy cô có kể chuyện gì buồn cười hay mắng phạt ai trong lớp hay không? Có cuộc đụng độ hay cãi vã nào xảy ra trong lớp hay không? Và nếu câu trả lời của con bạn là có, bạn hãy quay lại quy tắc ngón tay cái, hỏi về cảm xúc và cảm nghĩ của con. Thứ ba, đó là quy tắc ngón tay giữa. Quy tắc ngón tay giữa là các câu hỏi về việc tiếp thu kiến thức ở trường lớp và nhấn mạnh vào sự cố gắng của con. Ví dụ, bài tập nào hôm nay con thấy dễ hiểu, bài nào con thấy khó, bài nào con thực sự đã hoàn thành rất nhanh và được khen ngợi. Hôm nay con có giơ tay phát biểu và thầy cô có gọi con hay không? Con đã đặt những câu hỏi gì ở lớp? Bài kiểm tra sắp tới con đã chuẩn bị tốt chưa? Có điều gì con hiểu chưa kỹ? Con cần học lại những phần nào? Có cần ba mẹ giúp con hay không? Thứ tư, đó là quy tắc ngón tay áp út. Quy tắc ngón tay áp út là những câu hỏi liên quan đến trí nhớ và sự việc đã xảy ra. Ví dụ, hôm qua con không được vui lắm khi đi học về, con có muốn kể lại cho mẹ chuyện gì đã làm con buồn hay không?
Hoặc hôm qua con đã kể với mẹ về chuyện một bạn ở trong lớp, hôm nay bạn ấy ổn hơn rồi chứ, thầy cô đã giải quyết việc này như thế nào? Và thứ 5, đó là quy tắc ngón tay út. Quy tắc ngón tay út là các câu hỏi giả định, đánh giá. Ví dụ, nếu được tự chọn, con thích ngồi cạnh bạn nào ở trong lớp? Sự hài lòng của con về ngày hôm nay ở thang điểm nào từ 1 đến 10? Nếu được quay trở lại buổi sáng, điều gì con muốn thay đổi và muốn làm tốt hơn? Con nói hôm nay giờ học hơi ồn, nếu là thầy cô giáo, con sẽ làm gì? Khi đặt câu hỏi, bạn nên chú ý đến sự tích cực trong hầu hết các ví dụ ở từng quy tắc mà tôi chia sẻ. Ngoài ra, với thứ tự của các quy tắc, bạn có thể linh động, nhưng nhất định không nên bỏ qua cái quy tắc đầu tiên trong các cuộc trò chuyện với con. Đó là các câu hỏi về sự việc có liên quan đến cảm xúc và cảm nghĩ của con. Các bạn thân mến, có một sự thật tôi muốn nói với bạn rằng hầu như không có đứa trẻ nào lại không mong muốn chia sẻ với cha mẹ của mình. Không có một đứa trẻ nào lại khước từ sự kết nối cảm xúc, khước từ sự thấu hiểu, quan tâm và yêu thương. Đứa trẻ nào cũng yêu thương cha mẹ của mình, và nhiều khi vì tình yêu đó mà sẵn sàng đè nén lại những mong muốn và cảm xúc của chính mình. Nhưng để chạm được vào thế giới bên trong của con, bạn cũng cần phải dụng công, phải bỏ thời gian và công sức, cho dù bạn đang ở một vị trí rất thuận lợi, rất gần với con mình. Chúc các bạn có sự trải nghiệm tích cực khi áp dụng những chia sẻ này của tôi trong việc kết nối, trò chuyện với con hàng ngày. Tôi luôn tin rằng mọi thay đổi tích cực dù là nhỏ nhất sẽ luôn mang đến những kết quả mà bạn thực sự mong muốn.